Càng ngày, thế giới của mình dành càng nhiều thời gian trên Internet. Mọi người đã tích cực tham gia vào Metaverse trong nhiều năm qua, mà họ chỉ không biết cái đó là Metaverse cho đến gần đây. Em trai em gái mình thì chơi game giống như là Fortnite, TikTok, Twitter, Instagram. Còn bố mẹ mình thì sử dụng Facebook hoặc là YouTube. Cái đó cũng là một dạng Metaverse. Đối với ngành công nghiệp gaming, hiện tại mình đang có 3 tỷ người thường xuyên chơi game điện tử, chiếm đến gần một nửa dân số thế giới. Hiện tại, ngành công nghiệp gaming toàn cầu được định giá với 300 triệu đô và dự kiến sẽ được tăng ít nhất là gấp đôi trong vòng 5 năm tới. Nó là cái hình thức giải trí mà người ta được enjoy nhất hiện tại. Với tình hình Covid gần đây và vẫn đang xảy ra, một số người dân dành nhiều thời gian ở trong Metaverse còn hơn cả thế giới thật của mình nữa. Mà như vậy nó cũng có những cái đặc quyền. Giống như là bạn có thể biến bà của mình thành một nhân vật pro kung fu rồi bay vào Metaverse đá một thằng Lý Tiểu Long ảo sập mặt luôn. Nhưng cũng giống cái thế giới thật của mình, ở trong Metaverse mọi người cũng muốn thực hiện mình là cá nhân đặc biệt. Cho dù bạn muốn làm một con phượng hoàng hoặc là nửa người nửa vịt, whatever you want. Mọi người đang chi một số tiền khủng cho mấy cái digital asset này. Số chính xác là hơn 100 tỷ mỗi năm ấy. Kinh không? Chúng ta sẽ nói sâu hơn với cái vấn đề này vào cái topic đầu tiên của video hôm nay. Rồi, cách để kiếm tiền trong Metaverse ngay bây giờ. Xóa ra nhiều phiền, tỏa ra nhiều quyền. Nguồn thu nhập đầu tiên bạn có thể kiếm tiền ngay bây giờ là dành cho bất kỳ ai mà có kỹ năng nghệ thuật hoặc thiết kế. Cho dù là game design, thiết kế thời trang, photographer. Thật ra anh em nào mà biết ráp Lego cũng kiếm tiền được. Mà mình sẽ nói về vấn đề này sau. Hãy bắt đầu với các nhà thiết kế gaming, designer, developer. Thị trường đang hoàn toàn bùng nổ cho các dự án mới dành cho Metaverse. Ví dụ Axie Infinity, một bộ sưu tập Pokemon, trò chơi loại đấu bài. Nó chỉ có mặt trên thị trường khoảng 1 năm thôi, mà market cap của nó khoảng 6 tỷ đô rồi. Với các dự án Metaverse khác giống như là Sandbox hoặc Decentraland, nó cũng theo mô hình giống Axie. It's crazy, có bao nhiêu game được tung ra trong khoảng thời gian ngắn như vậy. Chúng tôi ở EasyCoin đã review hơn 10 cái dự án khác nhau và cũng khá tốt chỉ trong 1 tháng trước. It's crazy, bao nhiêu game đang sản xuất và sẽ tiếp tục do sự thay đổi của mọi người muốn dành nhiều thời gian hơn trong Metaverse. Mức lương của các game designer và developers đang ở trong khoảng cách tầm 2.000 đến 12.000 đô mỗi tháng ấy. Và nó cũng tùy thuộc vào kỹ năng, kinh nghiệm và thật sự nơi sống của họ cũng ảnh hưởng ấy. Còn Unity developers cũng đang rất hot hiện tại. Ngay cả ở Việt Nam á, họ kiếm cũng được 3.000 đến 5.000 mỗi tháng ấy. Đối với các nghệ sĩ, nhà thiết kế thời trang và photographers, các bạn có rất nhiều nền tảng đã có thể kiếm lợi được. I'm sure một số, nếu không phải là tất cả các bạn, đều biết NFT là gì. Ví dụ cũng có thể có các bản copy của NFT đó, nhưng cái bản gốc được mã hóa bằng tài khoản original. Cái này nó sẽ bảo vệ cái giá trị của sản phẩm của mình. RTFKT Artifact là một thương hiệu thời trang giày thể thao được sinh ra trong Metaverse, đã huy động được tổng cộng 3 triệu mốt đô trong vòng 7 phút. What the do? Gần đây họ được Nike mua lại. Vâng, Nike. Đây là một tin tức rất quan trọng đối với thời trang trong Metaverse. Nhu cầu của NFT nói chung đã bay trong vòng mấy tháng qua. Đầu năm doanh thu NFT chỉ đạt khoảng 1 tỷ đô, tăng trưởng ồ ạt, tạo ra hơn 10 tỷ đô vào quý 3 năm nay. Các nghệ sĩ và nhà thiết kế thời trang nên consider tạo ra sản phẩm của riêng mình và bắt đầu bán hàng trên các nền tảng như là OpenSea. Còn photographers, các ảnh của các bạn có thể tạo ra thành NFTs. Bạn cũng có thể bán sản phẩm của mình trên OpenSea và có một nền tảng khác gọi là Numbers Protocol dành riêng cho các bạn photograph. NFTs về nhạc và phim theo tôi vẫn đang còn sớm và trong quá trình đang phát triển. Nhưng nó cũng có một cái nền tảng dành cho nhạc tên là Air NFTs. Bạn có thể tham gia. Còn các anh em nào mà biết rap Lego cũng có những nơi dành cho thiết kế shit của các bạn. Hiện tại đã có và sắp ra mắt một số trò chơi hỗ trợ các thiết kế do người dùng tạo. Ví dụ The Sandbox có các công cụ để người chơi có thể tạo ra NFTs riêng họ ở trong game và có thể mua bán giao dịch trong thị trường của Sandbox. Còn Việt Nam
Chúng tôi có The Parallel, sắp ra mắt, có chức năng tương tự. Còn nguồn thu nhập tiếp theo là dành cho các gamers. Bây giờ nếu mẹ của các bạn còn chửi: ê mày, suốt ngày ở nhà chơi game, sao mày không đi ra khỏi nhà kiếm việc hay đi làm hay đi học gì đi? Bạn có thể trả lời: con đang kiếm tiền rồi mẹ. Có rất nhiều nền tảng khác nhau nơi bạn có thể tham gia kiếm tiền. Learn to earn, walk to earn, work out to earn, play to earn. Basically, bạn có thể làm gì cũng kiếm tiền được trong Metaverse. Tuy nhiên, cũng sẽ có một số ứng dụng này sẽ yêu cầu bạn đầu tư trước khi bắt đầu kiếm tiền. Nhưng nó cũng có cách tùy chọn miễn phí. Chúng tôi sẽ bắt đầu với các dự án miễn phí và sẽ có một số dự án trả phí khúc sau. Ok, Gods Unchained là một trò chơi đấu bài giống như kiểu Yu-Gi-Oh hoặc Hearthstone. Bạn có thể bắt đầu miễn phí, xong rồi đánh với những player khác để tăng điểm, để tăng hạng. Xong rồi mình mở mấy cái gói. Các gói này sẽ có mấy loại thẻ bài có thể giúp cái bộ bài của mình mạnh hơn. Hoặc mình có thể giao dịch trên Immutable X để đổi thành Ethereum. Bạn cũng có thể mua mấy cái gói này với tiền thật để mình hy vọng có một số bài siêu đặc biệt để mình có thể bán lợi với giá cao. Ngoài ra thì cũng còn Titan Arena, trò chơi cũng ra mắt gần đây. Cái này là một trò chơi action, mình chiến đấu với các players khác. Bạn có thể chơi solo hoặc chơi với nhóm tối đa 4 người. Bạn có thể nhảy vào chơi free ngay bây giờ, nhưng nên đầu tư một ít để tối đa hóa lợi nhuận. Và sắp có Titan Hunters, cũng hoàn toàn miễn phí để bắt đầu. Bạn cũng có thử chơi cái beta ngay lập tức trên website của họ. Đối với game trả phí thì Axie vẫn là một nguồn thu nhập tốt. Đối với một số người, Axie còn kiếm nhiều tiền hơn cái công việc văn phòng của họ nữa. For real, có vài cách khác nhau bạn có thể kiếm tiền trong game này. Một là các bạn có thể đi phiêu lưu hoặc đấu với các players khác để mình được nhận SLP để mình bán trên thị trường. Còn thứ hai thì các bạn có thể chăn nuôi mấy con Axie này để có thể tạo ra mấy con đặc biệt, rồi mình có thể bán với cái giá mấy ngàn đô lận. Và nó cũng có 1% mình tạo ra mấy con như cứt không có giá trị. Thì các bạn cũng nên cẩn thận trước khi mình đầu tư vào cái hướng này. Rồi option thứ ba, mình có thể farm. Mình có thể stake mấy cái token mình đang có hiện tại để mình tạo ra một cái thu nhập thụ động. Hiện tại một cái tài khoản mình có thể kiếm được 20 đô mỗi ngày, mà mình chỉ cần đầu tư 2 đến 3 tiếng mỗi ngày thôi. Tuy nhiên cái vốn đầu tư ban đầu của mình là nó sẽ rơi vào tầm 700 đến 1.000 đô để mình sẽ có một đội ok để mình có thể bắt đầu chơi được. Và nó cũng có một cái chương trình học bổng nơi mà các bạn có thể chơi cho các nhà đầu tư và ăn chia phần trăm. Nó có rất nhiều lựa chọn và sẽ có rất nhiều option sắp đến nữa. Mình sẽ update thường xuyên trong EasyCoin community của mình, Facebook, Discord, Telegram, so các bạn nên follow. Bây giờ chúng ta sẽ vào cái phần mà các bạn phải để ra một ít số vốn để kiếm tiền. Đầu tiên chúng ta sẽ nói về cái việc bán NFTs. Như mình đã nói với các bạn hồi nãy, cái nhu cầu cho NFTs này đang rất cao. Ví dụ Beeple đi, tên thật là Mike Winkelmann. Hồi xưa mỗi ngày tặng một bức ảnh digital miễn phí. Và cái sản phẩm nào mà khi bán không bao giờ rơi quá 100 đô. Khi cái con sốt NFT bắt đầu, anh ấy cuối cùng cũng được nhận cái sự tôn trọng mà anh ấy xứng đáng. Năm ngoái anh ấy ra một bộ sưu tập kiếm được 3,5 triệu đô trong vòng 3 ngày cuối tuần. Điều ấn tượng hơn ấy là anh ấy bán một tác phẩm với giá trị 69 triệu đô vào tháng 3 năm nay. Là một thế giới mới các bạn có thể tìm vào. Hiện tại đang có rất nhiều trẻ con trở thành đại gia, đầu tư với vốn 5.000 đô trở thành 250.000 trong khoảng một thời gian ngắn. Ví dụ có vài người giống như là bạn Anon được cho là đã kiếm khoảng 5.000 ETH trong năm nay, là gần đến 20 triệu đô đó các bạn. Mà giờ bạn cũng có option để làm bất động sản trong Metaverse nữa. Bạn có thể mua, bán, thuê, trả góp, chạy ad, giống y chang mọi thứ mà bạn đang làm ở trong cái thế giới vật chất hiện tại. The hype is for real. Giá đang tăng vô cực và các nhà đầu tư đang bay vào để mua. Gần đây, The Sandbox mới bán một miếng đất với giá trị 4,3 triệu đô
Anh Snoop Dogg cũng có một cái biệt thự sang trọng trong The Metaverse. Có một thằng fan hâm mộ cũng mua một miếng đất gần nhà Snoop Dogg trong The Sandbox với giá trị 450 đô ấy. Really big fan. Nó cũng đã có công ty bất động sản tên là Metaverse Property. Nó quản lý bất động sản của bạn trong Metaverse ấy. Nó là cái đầu tiên. Nhưng mình hứa với các bạn, nó không phải là cái cuối. Bây giờ mình đến cái phần cuối của cái chủ đề kiếm tiền trên Metaverse hôm nay. Đó là cái phần đầu tư vào dự án. Ngoài các bản cập nhật liên tục về các dự án chúng tôi chia sẻ cho các bạn thường xuyên, có một số dự án an toàn mà các bạn có thể xem xét. Đây là những công ty sẽ giúp định hình cái tương lai của Metaverse. Các công ty như là Unity Software hoặc Nvidia là một lựa chọn an toàn. Cả hai đều tương tự nhau, tại vì cả hai là công ty công nghệ sẽ giúp cải thiện hiệu suất trong Metaverse. Unity Software là một công ty về gaming và phần mềm, và họ mới mua lại công ty VFX khá lớn tên là Weta Digital. Nó sẽ giúp để phát triển cái hình ảnh ở trong tương lai của Metaverse. Nvidia là hãng công nghệ nổi tiếng với phần cứng nổi bật nhất là các sản phẩm GPU của họ. Điều này sẽ giúp phát triển cái performance ở trong Metaverse. Matterport cũng là một dự án thú vị. Matterport hiện là nền tảng dữ liệu không gian hàng đầu thế giới, nắm giữ hơn 15 tỷ square meter data và càng ngày càng phát triển. Với sự phát triển của công nghệ VR và AR, chúng tôi đang tiến gần hơn với cái việc mà mình sẽ nhập 100% vào Metaverse. Matterport là một cái đầu tư có thể an toàn, tại vì nó có một cái dữ liệu khổng lồ để có thể giúp mình hoàn thiện cái concept đó. Và cuối cùng có một cách mà các bạn có thể kiếm tiền và một cách thụ động. Đó là staking. Staking giống như là bạn đưa tiền vào nhà băng và sẽ được ăn tiền lãi. Và ở trong cái thế giới crypto á, cái số tiền lãi đó, cái phần trăm nó cao hơn rất nhiều. Và cái giá trị của cái đồng coin mà các bạn chọn nó có thể dễ biến động hơn. Lý do đó tại sao mình khuyên bạn nên stake mấy cái đồng stable coins. Stable coins là USDT, USDC, BUSD và DAI. Nó có một đống các nền tảng các bạn có thể stake cái đồng coin của mình, giống như Coinbase, FTX, Crypto.com, KuCoin với tỷ lệ 2 đến 16% hàng tháng. Ngoài ra còn có một số nền tảng khác được gọi là DeFi 2 chấm mà chúng tôi sẽ thảo luận ở trong EasyCoin Community. Nhớ follow. Cung cấp APY trong mấy trăm ngàn %. Vốn đầu tư tầm 300 đô có thể trở thành 3.000 đô trong vòng 2 tháng. Nhưng mình khuyên các bạn trader mới không có tham gia cái DeFi 2 chấm này. Tại vì có thể là một ngày cái đồng coin giá trị của nó 600 đô, xong ngày sau nó trở thành 200 đô. Thì đó, giờ mình cũng hết hơi rồi. Mình cũng để dành rất nhiều thời gian để nghiên cứu và chia sẻ thông tin cho các bạn. Nếu các bạn muốn update nhanh nhất với thông tin thì nhớ follow cộng đồng EasyCoin. Nếu mình có thông tin gì hay ho mới nhất mình sẽ up lên cộng đồng của mình hết. Tại vì mình không có thời gian để làm video ngay lập tức. So nhớ follow. Mình cũng muốn cảm ơn BitBarons để cung cấp cho mình background music hôm nay. Mong các bạn thành công. Nhớ follow EasyCoin để mình cùng nhau X tài khoản. Peace.